Cô Ánh xin chào tất cả các con. Cô rất vui được gặp lại các con qua tiết học ngày hôm nay. Ở nhà chắc hẳn các con bạn nào cũng ngoan, vâng lời ông bà, bố mẹ phải không nào? Trước khi vào giờ học, để không khí thêm phần sôi động, cô cùng các con hát bài hát Con chim non cùng với cô nhé. Con chim non trên cành hoa, con nghe con nghe con, em yêu chim em mến chim, vì mỗi lần chim hót em buồn. Chim ơi chim đừng bay, con đưa đi, em yêu chim em mến chim, vì mỗi lần chim hót em buồn. Chúng mình vừa hát xong bài hát Con chim non rồi. Vậy bạn nào giỏi cho cô biết trong bài hát nhắc đến con gì? À đúng rồi, trong bài hát nhắc đến chú chim non rất dễ thương phải không nào? Và giờ học hôm nay cô Ánh có viết một bài thơ nói về chú chim nhỏ nhưng biết rất nhiều điều nữa đấy. Để biết được nội dung bài thơ như thế nào, các con cùng lắng nghe cô Ánh thể hiện bài thơ Chim hót của tác giả Phạm Ngộ nhé. Bài thơ chim hót líu lo, chào cô, chim kêu ríu rít, thích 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 thích. À như vậy là cô đã thể hiện tình cảm của mình qua bài thơ chim hót rồi. À cô vừa đọc cho các con nghe bài thơ chim hót. Bài thơ chim hót thì nói về chú chim hót rất là hay này. Và để bài thơ được hay hơn, bây giờ cả lớp mình cùng lắng nghe cô thể hiện lại một lần nữa qua hình ảnh minh họa nhé. Bài thơ chim hót líu lo, chào cô, chim kêu ríu rít, thích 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 thích. Cô vừa đọc cho các con nghe bài thơ gì nào? À đúng rồi, đó là bài thơ chim hót đấy. Vậy bài thơ nói về con gì các con? À bài thơ nói về chú chim nhỏ đấy. Trong bài thơ thì chú chim nhỏ đã chào ai nhỉ? À đúng rồi, bài thơ chú chim đã chào cô đấy. Vậy chim hót thì như thế nào nào? À chim hót líu lo đấy. Cả lớp mình cũng nhắc lại với cô nào. Chim hót líu lo. À vậy chú chim kêu thì sẽ như thế nào nào? Thích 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 này. Và quả vừa rồi cô thấy các con này, bạn nào cũng đọc thơ rất là giỏi này, trả lời cũng rất là đúng rồi. Bây giờ cô sẽ thưởng cho lớp mình đến một khu rừng để tham quan các bạn chim nhé. Bài thơ chim hót líu lo, chào cô, chim kêu ríu rít, thích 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 thích. Vừa rồi cô đã dạy cho các con bài thơ chim hót. Qua bài thơ chim hót, cô muốn nhắn nhủ các con một điều rằng phải biết nghe lời ông bà, bố mẹ, gặp người lớn thì phải biết chào hỏi nhớ chưa nào. Giờ học đến đây là kết thúc rồi. Cô xin chào và hẹn gặp lại tất cả các con.